Yeah, that, yes. That's enough curve, and then a little darker with the second coat. Okay. Set. This will be more white, right? Huh? White. You want up? White. Like this. Yeah, this the second one is darker. It will be white. Yeah, but that one is like this one. Yeah, that one kind of like this one. Okay. Yeah, second coat is will be like that. Just a white different. Okay. Yeah, because later just an off white. See the second coat. Okay, good.
Đây là cách lần đầu tiên làm, không biết anh chưa biết. Lần đầu tiên nó làm chưa biết rồi. Ủa bữa nay gì sao mà trả tiền vẫn cho tiền? Làm tệ quá mà. Can we do this color in the Ừ. on the pedicure? Yeah. Very good, okay. No white here. No way. Làm tệ quá mà. Thằng nhỏ nó trả tiền nó còn cho được mấy đồng. Dọn hộp xong rồi đi lấy màu sơn cho nhỏ này luôn đi, cho nó đủ 100 luôn đi. 2 con 100 cái ngon rồi, đâu cần nhiều, là 2 con thôi đủ sống. Thằng chồng đi về mẹ nó ăn rồi, thằng chồng nó đi về mẹ nó ăn rồi, mình làm 100 đồng là đủ sống rồi. Còn chồng đi về mẹ nó ăn ở với mẹ rồi nó đem tiền về cạo số ok. Màu gì? Màu hồng đó hả? Màu Màu gì vậy? hồng. Là đi tìm màu hồng gì đi. You want the same color with the pink? Yeah. Can we do this or no? The same no? Là she go together. Same thing có nghĩa là lấy cái clear pink thôi. Lấy clear pink á. Cái đó nó hồi nãy rồi. Nó ra clear pink. Yeah, yeah. Cái này lip pink nè. Cái đó hoặc là cái này, mà cái này thì nó là sao? Cái này better. Better? This one better. Cái này nó lợn á. Chắc nó quay lại á. Nó mở cửa cho nhỏ nó đi mà. Nhường cái gì. Tưởng đâu vô mảnh là thôi, bữa nay ế mà vậy cũng được. Thôi vậy là hên rồi, hộp. Hốt nó chứ. Đi lang thang vậy. Còn con đó hả? Dây cái Này này giống tay mẫu thiệt. Beautiful now. nó mới đeo chứ không. Bây giờ làm cái mẫu được rồi, chụp tay làm mẫu. Thiệt á. Rồi ra hiện. Thiệt á. Model. Model. Photo. Model. I think this hand is better because this one look at this one. That This is, one yeah, better. two hand will be better. Yes, Two hand will be better. But I do by step, okay? Will be two hands.
Yes.